Luôn có xe đưa đón vào từng phòng luôn đó nha. Coi nhà tôi hào hứng vô kia kìa. Tranh thủ làm một cái clip top top đi ngang qua nè. Quay top top tập 2 đó. Rồi bây giờ là room tour nha. Đó, cái phòng tôi ở nè, phòng 2 giường nha. Rất là đẹp, rất là êm luôn. Ngăn nắp sạch sẽ, chịu nha. Đó, hành trình đáp máy bay của tụi tôi có nhiều đó. Còn muốn qua Thái Lan tụi tôi ăn gì đi đâu á thì đón chờ clip sau nha. Bye bye, cặp cũng cặp.